Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Và mình là Tuyên đây. Thì hôm nay mình sẽ trộn cái game slime, một cái game slime của mình với cái đất sét Nhật tự làm nhé. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi, let's go. Rồi nha các bạn, đây là chúng ta cần chuẩn bị một game slime đây, slime basic bình thường nha. Rồi sau đó là cái đất sét Nhật mình tự làm, thì mình sẽ dùng khoảng một chút xíu slime như thế này thôi nha. Cái phần này mình sẽ cắt đây nha mọi người, mình sẽ trộn lại. Và ta-da, đây chính là thành quả sau khi mình trộn xong. Thì mình khuyên các bạn là phải làm cái slime basic của chúng ta nó hơi cứng một tí, để mình cho cái này vào nó không bị chảy. Mình thì mình làm bình thường, thì khi mình cho vào nó hơi chảy nha mọi người. Mình sẽ phết cho mọi người xem nha. Đấy, rất là đã luôn nha. Mình nghĩ cái này là thành công, nhưng chỉ có mỗi tội là nó hơi chảy một tí thôi. Mình nghĩ nếu mình làm cái này, mình làm bằng bột bắp và dầu xả, thì mình nghĩ cái tính chất của dầu xả đã làm cho slime của chúng ta bị chảy đó mọi người à. Clicky hơn cái slime ban đầu luôn nha. Rồi ok, video trộn thử trộn slime với cái đất sét Nhật tự làm đến đây của mình cũng đã kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thích thì các bạn nhớ like, share và subscribe channel của mình nhé. Ok, tạm biệt tất cả các bạn nha. Bye bye.